Hello, xin chào các bạn. Tôi là Diêm Nguyễn. Chúng ta lại gặp nhau trong chương trình Cororo học nhanh ứng dụng thực tế. Ở trong bài này đó, chúng ta sẽ tìm hiểu về layer và các lệnh thuộc nhóm transform. Trước hết, chúng ta sẽ tìm hiểu về layer. So với các phần mềm đồ họa khác thì khái niệm của Cororo về layer rất là đơn giản, vì nó không có các hiệu ứng ở trên layer. Thí dụ như là trong Photoshop, AutoCAD hay là 3D Max, khi áp dụng một hiệu ứng trên một layer thì tất cả các object có ở trên cái layer đó đều bị tác động bởi cái hiệu ứng đó. Còn Corel thì không có hiệu ứng trên layer, cho nên thân ai nấy lo. Một object khi bị áp dụng một hiệu ứng gì thì các object khác trên cùng layer đó cũng không có bị ảnh hưởng. Vậy layer là gì? Layer có nghĩa là các lớp. Chúng ta có thể hiểu một cách đơn giản là như thế này. Thí dụ như là chúng ta có 3 tấm kính trong suốt được đặt đồng trục với nhau. Trên mỗi tấm kính có các vật khác nhau. Vật ở tấm kính phía trên thì sẽ che vật ở tấm kính phía dưới nếu mà chúng nằm cùng vị trí. Tức là các vật ở tấm kính phía dưới có thể xáo trộn vị trí trên hay dưới của chúng, nhưng chúng vẫn luôn phải nằm dưới các vật ở trên cái tấm kính ở phía trên. Vậy điểm đặc biệt của layer là ở chỗ nào? Trước khi trả lời câu hỏi này, chúng ta tạo một layer mới trước đã. Trước hết là chúng ta phải bật Docker Object lên. Docker Object của tôi thì đây nó có sẵn ở đây rồi nha. Đây là Docker Object. Còn nếu mà nó chưa được bật như thế này đó thì các bạn bật nó lên bằng cách vào menu Windows, Docker và Object nha. Ở đây tôi đã bật sẵn rồi. Được chưa nào? Rồi. Chúng ta có hai cách để tạo một cái layer. Cái cách thứ nhất là nhấp vào cái nút Option. Nó có hình cái bánh răng này. Nhấp vào nút Option. Và các bạn chọn Layer, chọn New Layer thì chúng ta sẽ có một layer mới. Đó là cách thứ nhất. Còn cách thứ hai là các bạn nhấp vào cái nút New Layer. Đây, nó ở đây. Nó ở cạnh dưới bên trái của cái Docker Object nha. Khi các bạn nhấp vào đây là chúng ta sẽ có một layer mới nha. Cái cách này thì nó nhanh hơn cái cách mà nhấp vào cái nút option, đúng không ạ? Đó, cho nên tôi sẽ nhấp vào đây để chọn. Tôi sẽ tạo thêm hai layer mới nữa, là layer 2 và layer 3. Các bạn thấy chúng ta có hai layer 2 và layer 3. Còn layer 1 là layer mặc định rồi nha. Rồi. Rồi chúng ta có thể đổi tên. Các cái layer bằng cách nhấp đúp vào tên của cái layer và nhập tên mới của nó. Thí dụ như là ở đây là cái bản vẽ này, tôi nói thí dụ thôi nha. Là bản vẽ này đây là bản vẽ mặt bằng của một cái nhà nha. Thì đây tôi có thể đây là layer 2, tôi sẽ đổi tên nó là tầng 1 nha, mặt bằng tầng 1 á, tôi đặt gọn là tầng 1. Layer 3 là tầng 2. Các bạn không nên đặt đổi tên cho layer 1 nha. Cái này là do kinh nghiệm thôi nha. Còn mai mốt nếu mà các bạn làm nhiều trên layer các bạn sẽ biết tại sao nha. Bây giờ tôi giải thích để nó hơi dài dòng một chút. Phần căn bản chúng ta không cần dài dòng quá nha. Rồi. Các bạn lưu ý một điều nữa là layer nào hiện hành á, tức là layer nào đang là active á, thì nó sẽ có cái màu khác. Ví dụ đây là nó đậm hơn, các bạn thấy không ạ? Nó là chữ đậm, còn cái này các là chữ lợn. Được chưa? Rồi. Vậy bây giờ nó thì trả lời cho cái câu hỏi hồi nãy đó là layer có điểm gì đặc biệt nha. Thì thí dụ như là ở layer tầng 1 tôi có đây là layer tầng 1 nha. Tầng 1 đang là hiện hành thì tôi tạo một cái object nào đó thì nó sẽ ở trên cái layer của tầng 1 thôi nha. Đó. Rồi, bây giờ thí dụ
Rồi thí dụ bây giờ ở layer tầng 1 là tôi có một hình chữ nhật. Đây là một hình chữ nhật. Và tôi có một hình tam giác. Đây là layer tầng 1, các bạn thấy mà tôi đổi màu cho nó nha. Đổi màu cho nó, thí dụ hình chữ nhật là màu này và hình tam giác là màu vàng. Thí dụ thôi. Đó là layer tầng 1. Layer tầng 1 đang là hiện hành nha. Bây giờ tôi sẽ tạo hình khác ở tầng 2. Tôi nhấp chọn tầng 2. Bây giờ tầng 2 mới là hiện hành nha. Tôi tạo một object nào thì nó đều nằm ở trên tầng 2. Thí dụ ở tầng 2 là tôi có một hình ellipse. Rồi, và tôi có một hình ngôi sao. Rồi tôi đổ màu cho nó đi ha, để cho dễ quan sát. Rồi các bạn quan sát là ở cái palette object ấy, ở phần layer đó là các bạn thấy rõ ràng là ở tầng 1 đó. Đây là tầng 1, chúng ta có một tam giác và một rectangle là một hình chữ nhật. Ở tầng 2 chúng ta có một ngôi sao và một hình ellipse nha. Các bạn có thể chọn cái object đó ở ngay đây, chọn ở đây cũng được nha. Đó, các bạn thấy thì cái rectangle này nó được đổi màu, nó được highlight. Ví dụ chọn cái ellipse thì ellipse nó được highlight. Chọn tam giác được highlight. Tức là chúng ta có thể chọn ở đây hoặc chọn ở đây. Các bạn nắm được cái đây chưa ạ? Rồi, cái điểm đặc biệt của layer là như thế này. Ví dụ bây giờ các bạn thấy là cái hình chữ nhật này nó đang là ở dưới cái hình tam giác. Bây giờ cái lệnh mà để đưa cái hình chữ nhật lên trên á, chúng ta biết rồi đúng không ạ? Đó là lệnh order. Chúng ta có thể thực hiện lệnh ở đây, object order nha. Còn nếu không á, các bạn quen rồi đó thì các bạn nhấn phím tắt nha. Cái này phím tắt thì tới giờ này đó, khi mà đã tới cái bài 10 rồi, các bạn làm ơn nhớ dùng mấy cái phím tắt này nha. Là shift page up. Tôi nhấn shift page up, nó sẽ đi lên trên cái hình tam giác nha. Nhưng mà đúng ra đó là nó phải đưa lên trên cùng đúng không ạ? Nhưng mà giờ các bạn coi nó có lên trên cùng không nha. Nè, nó không lên trên cùng. Nó lên trên cùng của cái lớp của nó thôi. Nhưng mà cái lớp này đó nha, cái lớp ở tầng 1 á, cái này nằm tầng 1 đúng không ạ? Thì nó vẫn phải nằm dưới cái tầng 2. Các bạn nắm được cái đây chưa? Cho nên là cái object này đó, các bạn có đưa lên đi nữa nó cũng phải nằm ở dưới cái này nha. Đó là một cái điểm đặc biệt của nó nha. Rồi, các bạn nắm được cái đây chưa? Nha. Bây giờ để cái này cũng vậy. Thí dụ bây giờ là ngôi sao này, chúng ta dùng lệnh order để đưa nó xuống. Nếu mà chúng ta nhấn shift page down thì thường á, nó sẽ xuống dưới cùng. Đây tôi nhấn shift page down, các bạn coi nó có xuống dưới cùng không nha? Không xuống dưới cùng, đúng không ạ? Nó xuống dưới cùng là của cái lớp đó thôi. Đây, nhưng mà nó vẫn nằm trên những cái object mà ở trên tầng 1. Rồi, các bạn hiểu sơ sơ tới đây chưa nào? Có thể ở phần căn bản á, nếu mà bạn nào mới làm quen với lại Corel đó thì nó hơi bị lăn tăn cái này chút xíu nha. Còn các bạn mà quen rồi đó thì sẽ không lăn tăn đâu nha. Đó. Rồi. Và bây giờ đó là lưu ý một điều nha. Đó là các bạn thực hiện cái lệnh order bằng cái phím tắt á thì nó mới nó vậy thôi nha. Còn nếu mà các bạn thực hiện bằng lệnh ở trên menu thì sao ạ? Nha. Nếu các bạn thực hiện lệnh menu, đây ví dụ như tôi chọn cái hình chữ nhật này và tôi chọn trên menu object order nha. Và tôi chọn là ví dụ như là forward one nha, forward one tức là lên trên một bước, mà thực sự ra nó lên trên rồi, nó trên cái lớp của nó là nó lên trên rồi đó, nó trên cùng của cái lớp đó rồi. Thì các bạn nhấn thì nó sẽ có cái bảng hiện ra, nó hỏi là các bạn có muốn move nó lên cái layer khác không nha, chứ không phải nó tự động nó chọn lên. Nó hỏi các bạn có muốn move lên không nha. Bây giờ thí dụ các bạn muốn, ok, các bạn bây giờ nó mới lên layer tầng 2. Các bạn thấy không,
cái rectangle hồi nãy là tầng 1, giờ nó nhảy lên tầng 2. Rồi các bạn nắm được tới đây chưa? Rồi tôi sẽ Ctrl G để undo lại cái lệnh vừa rồi. Rồi vừa rồi tôi có nói là các bạn có thể chọn object ngay từ đây và cũng có thể chọn object ngay từ đây, đúng không ạ? Ví dụ bây giờ là rectangle, tôi chọn từ đây và tôi muốn đưa nó lên tầng 2 được không ạ? Được nha. Tôi nắm ngay cái này, tôi lôi lên đây nha. Tôi có thể để cho nó ở giữa ellipse và cái ngôi sao được. Các bạn thấy không? Nó ở giữa cái ellipse, cái hình đỏ này và cái ngôi sao. Đó. Tôi muốn nó lên trên cùng được không ạ? Chọn nó nha, đưa lên trên cùng. Được không ạ? Rồi. Các bạn nắm sơ được đây chưa? Nha. Và các cái layer này cũng được nha. Các cái layer này này, các bạn cũng có thể thay đổi cái vị trí của nó nha. Đó. Thay đổi vị trí của nó. Các bạn thấy không ạ? Bây giờ tầng 1 nằm trên tầng 2. Đúng không ạ? Thay đổi vị trí của nó. Đó là cái điểm đặc biệt của layer nha. Ở cái phần căn bản á, hầu như các bạn rất ít sử dụng tới cái layer, nhưng mà tôi sẽ, còn đại khái là chúng ta là phải tìm hiểu, làm quen với nó một chút xíu, tại vì cái phần bài tập á, sẽ có chút xíu liên quan tới layer nha. Rồi tôi còn Ctrl G. Rồi cái phần khi mà tạo một layer được rồi, chúng ta tạo một layer, xóa layer là sao ạ? Xóa thì dễ quá đúng không ạ? Ví dụ bây giờ tôi bỏ tầng 2 đi thì tôi chọn cái layer tầng 2 nha, layer tầng 2 và tôi nhấp phải chuột delete, dễ dàng nha. Còn hoặc là nếu mà chúng ta có thể chọn nó và chúng ta nhấn cái icon, cái thùng rác ở phía dưới này, nó có cái hình cái thùng rác, quăng nó vào thùng rác rồi coi như xong nha. Rồi vừa rồi thì chúng ta đã tạo được và xóa được một layer. Rồi bây giờ nó còn cái nữa, rồi các bạn có thể ẩn hiện một cái layer nha, ẩn hiện một cái layer bằng cách là đây, đang là layer tầng 1 nha, layer tầng 1. Thí dụ bây giờ layer 1 đi, layer 1 hiện tại giờ đâu có cái gì phải không? Tôi tạo đại cái gì đi, thí dụ như bây giờ ghi chữ đi, ghi chữ layer 1. Ok nha, layer 1 nằm trên 1 rồi. Bây giờ thí dụ bây giờ là tầng 1 nha. Rồi bây giờ là các bạn có thể ẩn hoặc hiện cái layer bằng cách nhấn vào cái icon hình con mắt đây. Các bạn thấy icon hình con mắt này không ạ? Các bạn nhấn vào thì nó sẽ là ẩn cái layer đó đi, nó vẫn còn nha. Bạn thấy cái hình cái tam giác không? Nó vẫn còn nhưng mà nó mờ rồi, các bạn không có thao tác được nó nữa, các bạn không có thấy để mà thao tác nó nữa. Các bạn có thể hiện nó lại bằng cách nhấn lên nút show. Rồi được chưa? Rồi các bạn cũng có thể là khóa cái lớp này lại bằng cách là nhấn cái nút khóa lock, khóa lại. Bây giờ các bạn không có chọn được nữa, các bạn không có chọn được cái gì ở trên layer 1 tầng 1 nữa, mà các bạn chỉ chọn được layer 1 thôi. Các bạn thấy không? Layer 1 các bạn chọn được, mà layer tầng 1 các bạn không có chọn được. Rồi nếu muốn chọn được nữa các bạn phải mở khóa ra, được chưa nào? Rồi đó là cái nút thứ hai. Tới cái nút thứ ba là cái nút cái hình cái máy in. Thì nếu các bạn khóa cái này lại thì các bạn sẽ không in được những gì ở trên cái layer này nha. Và kể cả các bạn xuất nó ra luôn, xuất cái hình nó ra, các bạn cũng không xuất được cái hình ở trên cái layer này nha. Các bạn nắm được tới đây chưa ạ? Rồi chúng ta tạm qua phần đó đi nha. Rồi bây giờ nó có một cái trang nữa cũng khá đặc biệt ở trong cái phần layer này, đó là cái trang master page. Đây là cái trang chủ của tài liệu. Trang chủ có nghĩa là những cái gì mà xuất hiện ở trên trang chủ đó thì sẽ được xuất hiện ở trên các trang khác của tài liệu nha. Thí dụ bây giờ là thường cái trang chủ đó nó có, các bạn có một cái hình nào đó ở trang chủ mà các bạn in một cuốn sách ra thì các bạn muốn nó tất cả các trang khác nó đều có cái đó nha. Được. Thí dụ như là cái số trang, đúng không ạ? Cái số trang, ví dụ bây giờ tôi chọn nha, muốn chèn một cái số trang ở trong cái tài liệu của các bạn thì các bạn nhấp chọn master page nha, master page. Rồi và các bạn chọn layout, insert page number. Rồi các bạn theo được tới đây chưa? Rồi trong cái
nó có 3 cái tùy chọn, thì các bạn sẽ chọn là on active layer. Nếu mà muốn cái số trang á, nó chỉ hiện ở trên cái layer mà hiện hành này thôi nha. Còn nếu mà các bạn chọn là on page thì là các cái số trang nó sẽ hiện trên tất cả các trang. Còn chọn mà on page tức là cái số trang nó chỉ hiện ở trên các trang lẻ mà thôi. Tôi nói thí dụ thôi. Thí dụ bây giờ tôi chọn là cái số trang thì tôi muốn nó hiện trên tất cả các trang, đúng không ạ? Rồi tôi hiện trên tất cả các trang, được chưa? On page. Các bạn thấy không? Đây nó có số 1 ở đây này. Đó. Tại vì các bạn có một trang thôi thì nó có số 1, đúng không? Bây giờ thí dụ tôi có 5 trang đi. Tôi tạo thêm 5 trang nha. Trang 2, trang 3, trang 4, trang 5. Các bạn thấy không? Nó tự động nó nhảy. Các bạn về trang 1 là trang 1. Trang 2 là trang 2. Trang 3 là trang 3. Rồi các bạn nắm được tới đây chưa? Rồi tức là bây giờ là thí dụ nha. Thí dụ là bây giờ tôi cái số không thì nó kỳ quá. Các bạn cũng có thể là cho nó cái chữ trang ở phía trước được, đúng không ạ? Rồi dùng text tool. Rồi trang. Rồi các bạn về trang 1 coi nó có chữ trang không ạ? Vừa rồi tôi chỉ gõ trên trang 3 đúng không ạ? Trang 1 nắm được chưa? Trang 2, trang 3, trang 4, trang 5. Ok, các bạn nắm được tới đây chưa? Rồi đó nha. Ở phần cái phần căn bản á, thì các bạn chỉ cần biết sơ vậy thôi nha, biết sơ về cái phần layer vậy thôi. Chúng ta sẽ còn gặp lại master P ở phần nâng cao trong cái bài mà tạo một cái booklet. Booklet có nghĩa là một cái cuốn sách á, có thể tạo được một cuốn sách nhiều trang, các bạn gấp lại nhiều trang nha. Rồi đó là một booklet, thì các bạn sẽ gặp lại cái master P ở trong cái bài đó. Để chúng ta sẽ sang phần khác đây ha. Phần khác, cái phần sau của cái bài này đó, tức là cái phần về các lệnh về transform. Để tôi tạm thời đóng cái tài liệu này lại đi, mở tài liệu mới làm cho nó sạch sẽ ha. Rồi ok, bây giờ chúng ta sẽ sang phần các lệnh về cái nhóm lệnh transformation, có nghĩa là sự biến đổi. Cái nhóm lệnh này nó là dùng để biến đổi hình dạng của một object. Ở các cái phiên bản cũ á, ở các phiên bản cũ thì các bạn có thể gọi cái nhóm lệnh nó ra từ menu object. Nó nằm trong menu object nha. Nhưng mà ở phiên bản 2020 này đó, cái phần mới nhất này đó, 2020 này, thì cái nhóm lệnh này không được đặt ở đây nữa. Tuy nhiên cái lệnh mà clear transformation thì lại được đặt ở đây nha. Nên chúng ta có thể gọi cái nhóm lệnh mà transformation này ra đó, bằng cách vào menu Windows, Docker và Transform. Ở đây nó có dấu mắc chọn, có nghĩa là tôi đã mở sẵn nó rồi nha. Rồi ok, Transform nó đây nha. Đây là cái palette của cái nhóm lệnh Transform. Rồi palette Transform này đó thì nó gồm có 5 cái nút lệnh. Đây, 5 cái nút lệnh. Chúng ta sẽ lần lượt tìm hiểu về chúng. Cái thí dụ bây giờ tôi có một hình vuông đi, tạo cái hình vuông đi cho dễ. Ví dụ tôi có một hình vuông, kích thước của nó là 50 mm đi, cho 50 mm. Rồi trước tiên là chúng ta sẽ tìm hiểu về cái nút được dùng phổ biến nhất ở trong cái 5 cái nút này nha. Cái nút này được sử dụng nhiều nhất trong Corel. Nếu mà sử dụng cái nhóm transform thì cái nút này được sử dụng nhiều nhất. Đó là nút position, nó này nha. Nút này là công dụng của nó là dùng để dịch chuyển vị trí của một object theo một hướng và một cái khoảng cách nào đó là do chúng ta định nha. Chúng ta đã biết cái hình vuông này đó là mỗi cạnh là 50 mm rồi, đúng không ạ? Thí dụ muốn move nó sang bên phải, tức là theo trục x là một khoảng cách nào đó nha. Thí dụ tôi muốn move nó là 50 ly nha.
chúng ta sẽ nhập vào cái trục x này, trục x này là 50 ly, 50 ly trong cái trục x, tôi nhập 50. Nhấn apply. Rồi, các bạn thấy không ạ, là cái hình vuông này nó đã move sang bên phải 50 ly nha. Tôi còn Ctrl G cho các bạn thấy, còn Ctrl G tức là hồi nãy 57 nha. Các bạn apply, nó move sang bên đây, được chưa nào? Rồi, đó là vừa rồi đó là chúng ta chỉ có di chuyển cái hình vuông thôi. Nhưng bây giờ muốn có thêm, vừa di chuyển mà vừa có thêm một hình nữa thì sao ạ? Để muốn có thêm một hình vuông nữa cùng cái khoảng cách này nhé, những khoảng cách này, khi di chuyển chúng ta có thể nhập vào đây số 1, hoặc là các bạn nhấp cái phím mũi tên này nha. Đó là số 1. Ví dụ tôi muốn có một hình thôi, 1 nha. Và khoảng cách vẫn là khoảng cách sang bên phải, tức là sang theo trục x là 50 ly, apply. Các bạn thấy chúng ta đã có thêm một cái hình vuông nữa nha, với khoảng cách với hình gốc là 50 ly, tức là hai hình nó nằm bên cạnh nhau. Rồi, được chưa? Rồi, thí dụ như bây giờ tôi muốn có thêm một hình vuông nữa nha, nhưng mà cái hình mới này đó nó sang bên phải là 50 ly, nhưng mà nó xuống dưới 50 ly thì chúng ta phải làm sao? Rồi, chúng ta sẽ nhập 50 ly cho trục x và trục y xuống dưới, có nghĩa là trừ, đúng không ạ? Trừ 50 ly, chúng ta sẽ nhập vào cho trục y là trừ 50. Trừ 50. Được chưa? Rồi, nhấn apply coi sao nha. Apply. Các bạn thấy không ạ? Nó sang phải 50 và xuống dưới 50. Được chưa nào? Đó. Tức là còn cái trục x, trục y này trừ hay là cái gì đó thì tôi đã về cách tính mà trị số theo trục x và y đó, tôi đã có bài chia sẻ rồi. Nếu bạn nào không nhớ làm ơn xin coi lại nha. Hình như tôi nhớ mang máng nó là bài 3 gì đó, bài về ellipse tool gì đó nha. Nếu mà các bạn quên thì coi lại bài đó sẽ biết về cái cách tính trị số như thế nào nha, trị số của trục x, trục y. Rồi, bây giờ chúng ta muốn có hình vuông nữa nha. Bây giờ tôi tạm thời xóa hai cái hình này đi. Bây giờ chúng ta muốn có thêm một hình vuông nữa, nhưng mà nó cách cái hình gốc này 20 ly, tức là nó sẽ cách cái hình gốc này 20 ly. Chúng ta phải làm sao nha. Đây, chúng ta bây giờ này là zero đi. Ok, chúng ta chỉ cần sang bên phải thôi. Sang bên phải mà cách cái hình gốc này là 20 ly, mà chúng ta đã biết hình này là 50 ly, thì chúng ta có thể nhập 70 vào đây, đúng không ạ? 50 cộng 20 là 70 ly vào đây. Hoặc chúng ta nếu mà cái số này nó lẻ quá thì chúng ta có thể nhấn luôn cộng vào đây, tức là nhấn là cộng 20 ly nha, nhấn cộng 20. Rồi, tôi apply thử coi nha. Các bạn thấy không ạ? Nó có thêm một hình vuông nữa với khoảng cách với hình gốc của nó là chỗ này là 20 ly. 20 ly. Được chưa? Rồi, bây giờ nếu mà chúng ta vừa mới copy được rồi thì chúng ta muốn nó có một dãy cái hình như vậy nữa, chúng ta cũng có thể nhấn Ctrl D nha. Cái lệnh này chúng ta học rồi. Các bạn nhớ không ạ? Ctrl D. Rồi. Được chưa nào? Đó. Cái cách copy theo chuỗi này thì nó có cái hơi hướng giống như là cái lệnh array trong AutoCAD ha. Rồi, tạm thời tôi xóa những cái hình này đi. Rồi. Bây giờ thêm một cái nữa. Nếu mà để có một cái hình vuông nữa nha, hình vuông nữa mà nằm cạnh cái hình gốc này, nằm cạnh cái hình gốc này về cái hướng mà chúng ta muốn nha. Chúng ta có thể bây giờ ví dụ chúng ta không cần biết cái kích thước của nó lẻ lắm, kích thước của nó các bạn thấy lẻ không ạ? Kích thước của nó là 35.469, đúng không ạ? Kích thước của cái hình vuông này nó rất là lẻ, và các bạn muốn nó nằm cạnh nhau các bạn cứ cộng vậy thì nó mệt lắm, đúng không ạ? Rồi, chúng ta có một cách nha, là các bạn thấy cái phím điều các cái nút này không ạ? Có 9 cái ô vuông nhỏ này có một cái ô vuông màu đen.
Đây là 9 cái nút điều hướng nha, 9 cái nút điều hướng của cái hình vuông này. Cái nút màu đen này đó nó ở trung tâm, tức là cái điểm neo nó đang nằm ở trung tâm. Rồi bây giờ ví dụ các bạn muốn cái hình này có một cái hình mới nó nằm ngay cạnh cái hình cũ về phía bên phải, các bạn cái nút điều hướng ở đây nha. Rồi các bạn nhấp vào cái nút điều hướng này nha. Các bạn thấy cái chỉ số nó nhảy không ạ? Nó tự động nó nhảy nha, nó nhảy là 35.469. 35.469 chính là cái cạnh của hình vuông này, các bạn coi đúng không? 35.469 ở trên property bar cho chúng ta thấy như vậy, được chưa nào? Bây giờ tôi nhấn apply, các bạn có ngay một cái hình ngay bên cạnh, được chưa nào? Rồi tức là cái chỉ số của nó ở đây nha. Ví dụ bây giờ tôi muốn nó xuống cái này ha. Bây giờ hình nó xuống cái này, các bạn nhấp thôi, apply, nó sẽ xuống ngay, được chưa nào? Đó, tức là nó sẽ sát bên cái cạnh dưới. Rồi cách này thì nhanh nhất đúng không ạ? Tôi xóa hai cái hình này đi. Ví dụ bây giờ tôi cho nó sang bên này thì sao? Apply, được chưa? Rồi ví dụ bây giờ tôi cũng vậy mà tôi cho nó là 3 hình thì sao nha, nó rải ra một lúc 3 hình. Rồi các bạn nắm được tới đây chưa? Rồi ok. Nhưng mà các bạn để làm được điều vừa rồi đó nha, các bạn lưu ý một điều là các bạn phải đánh dấu kiểm vào cái ô relative position này nha. Tức là nghĩa của cái ô này đó có nghĩa là cái vị trí của nó so với cái tọa độ tương đối nha. Nó là cái này là tọa độ tương đối, nó dùng tọa độ tương đối nha, chứ nó không có dùng tọa độ tuyệt đối nha. Rồi nếu mà cái dấu kiểm này mà không được chọn á thì cái vị trí của object sẽ được tính theo tọa độ tuyệt đối. Khi đó các bạn sẽ rất khó thao tác. Về cái tọa độ tuyệt đối và tọa độ tương đối thì tôi đã chia sẻ ngay từ bài 1 rồi. Nhưng nhân tiện đây tôi nhắc lại thật nhanh cho các bạn nào học theo cái kiểu học nhảy cóc nắm sơ nha. Ví dụ bây giờ tôi bỏ cái relative này position đi, các bạn thấy không? Cái chỉ số ở trong đây đó là nó lung tung lắm. Cái trị này nó ở đâu ạ? Ở đâu mà có nha, là nó tính cái tọa độ của cái hình vuông này so với tọa độ tuyệt đối. Vậy tọa độ tuyệt đối nằm ở đâu? Tọa độ tuyệt đối nằm ở đây nha. Rồi thí dụ ngay cho các bạn coi nha. Thí dụ tôi có một đoạn thẳng, đây là một đoạn thẳng, được chưa? Tọa độ của đoạn thẳng này đó là tọa độ tương đối của nó đang là 36.969. Bây giờ tôi cho nó vào tọa độ gốc thì là 00, tọa độ gốc, được chưa? Nó nằm ngay đây, đây là tọa độ gốc, các bạn thấy 00 nha. Rồi bây giờ muốn đúng cái này các bạn biết tọa độ tuyệt đối của nó nha là như thế nào thì các bạn, ví dụ giờ tôi copy thêm một cái đoạn thẳng này và tôi canh lề nó với cái hình vuông này, canh lề tâm nha, thì các bạn thấy tọa độ tuyệt đối của cái đoạn thẳng này bây giờ nó là bao nhiêu này? Hồi nãy nó là 00, các bạn thấy không ạ? Bây giờ nó bao nhiêu? Bây giờ nó là 285151, đúng không? Bây giờ các bạn coi tọa độ tuyệt đối của cái hình vuông này thì bao nhiêu? 285151. Rồi các bạn nắm từ đây chưa? 285151 nha. Đây, nếu các bạn nhấp vào tâm thì nó sẽ ra 285151. Đúng chưa? Đó. Rồi các bạn có khái niệm sơ về tọa độ tuyệt đối và tọa độ tương đối rồi ha. Cái này tôi đã nói rồi, nhưng mà cái này tôi nói lại thật nhanh cho các bạn nào học nhảy cóc biết sơ thôi nha. Còn muốn ấy kỹ đó thì các bạn coi lại bài 1 nha. Muốn hiểu kỹ các bạn coi lại bài 1 nha. Rồi. Mark chọn vào relative position.
Được chưa nào? Rồi, ok, chúng ta sẽ sang cái nút lệnh thứ hai. Rồi, nút lệnh thứ hai là nút lệnh rotate, có nghĩa là xoay nha. Nút này dùng để xoay một cái object theo một cái góc được định ở trong cái O angle này nha. Xoay góc thì tôi sẽ dùng một cái hình chữ nhật cho nó dễ hay hơn, đúng không? Dễ thí dụ hơn. Rồi, chúng ta cũng đã biết cách xoay một object là nhấp chọn 2 lần trên object để nó hiện tâm xoay, đúng không ạ? Đây, hiện tâm xoay nha. Chúng ta cũng đã biết cách dời cái tâm xoay này, đúng không ạ? Cái này là phần căn bản là chúng ta biết hết rồi, đúng không? Nhưng mà các bạn quan sát cái phần center của rotate, phần đây là phần center. Rồi, các bạn sẽ thấy nó cũng có các cái ô vuông nhỏ nha. Ô vuông nhỏ của nó không có cái ô vuông đen nha, không có ô vuông đen, 9 ô vuông đều trắng hết, không có ô vuông đen. Cái ô vuông đen nó đi đâu ạ? Nó đi đây, nó đi ra đây. Bởi vì tâm xoay của nó các bạn dời ra ngoài rồi, cho nên nó không có phải nằm ở trong cái điểm neo cố định mà Corel nó mặc định nữa. Rồi, đây chính là các cái tâm xoay định sẵn của Corel nha. Mặc định thì tâm xoay nó ở giữa. Tôi nói thí dụ bây giờ tôi nhấp vào cái điểm giữa này nha, rồi các bạn sẽ quan sát cái tâm xoay này nha. Nè, nhấp một cái coi, tâm xoay nó nhảy ngay vào giữa cái hình chữ nhật. Được chưa nào? Rồi, thí dụ bây giờ là tôi xoay cái hình chữ nhật này 45 độ. Đây, góc xoay 45. Enter. Các bạn thấy cái hình này đã xoay 45 độ. Tôi còn Ctrl G để nó trở về. Bây giờ đó là tôi sẽ nhấp chọn lần lượt các cái ô vuông này nhé. Lần lượt các cái ô vuông này để cho các bạn quan sát sự thay đổi của cái tâm xoay này nha. Tâm xoay này. Thí dụ bây giờ tâm xoay này đang ở đây nha. Bây giờ này tôi click cái này. Các bạn thấy tâm xoay đổi không ạ? Tâm xoay đổi. Được chưa? Tâm xoay nó đổi. Các bạn nắm được tới đây chưa? Rồi. Nếu mà các bạn apply thì nó chỉ tự xoay thôi nha. Ví dụ bây giờ đây, apply thì nó chỉ xoay thôi. Rồi, bây giờ các bạn muốn nó xoay mà nó có thêm bao nhiêu cái hình chữ nhật nữa thì chúng ta tăng lên ở đây. Ví dụ thí dụ thôi nha. Apply. Chúng ta có thêm một hình nữa nha. Thí dụ chúng ta có 7. Apply. Rồi. Chúng ta có thêm 7 cái hình chữ nhật nữa được xoay theo cái tâm xoay được định ở đây nha. Được chưa nào? Rồi. Coi như chúng ta đã qua được cái lệnh rotate và lệnh xoay đó. Chúng ta sẽ sang một cái nút lệnh nữa. Nút lệnh thứ 3 ở trong nhóm đó là Scale and Mirror. Scale Mirror. Nghĩa của nó là scale tức là co giãn, thu nhỏ hoặc là cho lớn lên. Mirror tức là lật nha, soi gương lật. Rồi, cái lệnh này là để thay đổi kích thước và lật ngang hay là lật dọc một object. Rồi tôi xóa hình chữ nhật này đi nha. Vì cái hình chữ nhật này mà lật ngang hay lật dọc thì nó cũng như nhau, đúng không ạ? Đâu có thấy sự khác biệt khi cái hình chữ nhật lật ngang lật dọc đâu, nó vẫn là cái hình đó thôi nha. Rồi tôi sẽ nhập cái chữ Q vào đi. Nhập chữ Q vào. Nhập chữ Q để làm thí dụ. Bởi vì cái chữ Q này đó là khi mà lật đó thì chúng ta sẽ dễ quan sát nhất, đúng không ạ? Rồi, chúng ta cũng đã biết là cách thay đổi kích thước cho một object bằng cách nhập một cái chỉ số vào đây, đúng không ạ? Nhập cái chỉ số vào cái ô mà kích thước của object ở trên property bar, đúng không ạ? Đó, cái này thì chúng ta biết rồi, đúng không ạ? Rồi chúng ta cũng đã biết là cách scale cái object theo cái tỷ lệ bằng cách khóa hay là mở khóa cái khóa này, đúng không ạ? Còn lật object thì chúng ta cũng đã biết rồi. Lật thì chúng ta có thể làm ở đây, đúng không ạ? Lật này, thấy không? Chúng ta có thể lật ở đây rồi nha. Nhưng mà nếu mà muốn thay đổi cái kích thước object, nhưng ở đây chúng ta chỉ thay đổi kích thước theo cái chỉ số thôi, một chỉ số
chỉ số của đo chỉ số ha. Bây giờ muốn thay đổi kích thước của một object theo cái phần trăm thì chúng ta phải dùng cái lệnh scale and mirror ở trong palette của transform nha. Thí dụ tôi tăng chiều ngang của chữ lên 150% nha. Đây 150. Apply. Các bạn thấy không? Nó đã tăng lên 150%. Rồi, nếu mà muốn có thêm một object nữa nha, thì tôi chọn cái số lượng ở trong cái copy này, ví dụ tôi chọn 1 nha, và vẫn là 150%. Tôi apply. Chúng ta có một cái chữ Q nữa nha, lớn hơn 150% so với hình gốc. Được chưa nào? Rồi. Vừa rồi là chúng ta, các bạn thấy nó lớn đều theo tỷ lệ nha. Tức là nếu mà chúng ta đánh dấu kiểm vào cái ô proportional này đó thì để keo theo cái tỷ lệ nha. Đó. Nếu mà cái dấu này được kiểm á, thì nó tương đương với cái việc mà các bạn khóa cái khóa ở trên property bar nha. Cái khóa trên property bar này là nó tương đương với lại các bạn mắc chọn cái proportional. Được chưa nào? Rồi, các bạn cũng lưu ý tới cái 9 cái nút nhỏ này, 9 cái nút nhỏ này, cái điểm neo của object nha. Tôi sẽ làm thí dụ để các bạn thấy sự khác biệt của chúng. Thí dụ bây giờ là đang ở tâm, đúng không ạ? Điểm neo của nó đang ở tâm. Bây giờ tôi dời điểm neo nó qua đây thì thế nào? Rồi, một bản copy nha. Rồi, apply. Các bạn thấy không? Cái điểm neo nó ở đây thì nó lớn lên nha, nó lớn phần trăm, nó lớn theo cái điểm neo lớn ở đây. Tôi đổi điểm neo nó ra đây. Apply. Rồi. Được chưa nào? Tôi đổi điểm neo nó qua đây. Apply. Điểm neo nó đây, nó sẽ lớn phía dưới. Rồi các bạn nắm sơ được tới đây chưa? Rồi. Ok. Các để ý một điều nữa là ở đây chúng ta còn cái hai nút nữa, hai nút lật nữa là mirror horizontally, tức là lật theo chiều ngang, và mirror vertically, tức là lật theo chiều dọc nha. Các bạn có thể chọn một trong hai nút, hoặc các bạn có thể chọn cả hai luôn nha, chọn hoặc bỏ chọn một trong hai hoặc cả hai. Rồi, thí dụ bây giờ tôi chọn cái mirror horizontally, rồi chọn cái này nha. Rồi bây giờ là tôi click vào đây đi. Rồi, các bạn sẽ coi nha, apply. Các bạn thấy không ạ? Nó nó lớn hơn 150%, nhưng mà đồng thời nó lật ngang. Được chưa nào? Rồi, mà lật ngang theo cái điểm neo ở dưới này nha. Tôi còn tương gì? Bây giờ tôi cho điểm neo ở trên nha. Cho điểm neo ở trên để các bạn quan sát. Apply. Điểm neo ở trên mà nó lật ngang. Được chưa nào? Rồi. Ctrl G. Rồi, bây giờ tôi bỏ chọn cái mirror horizontally. Tôi chọn cái mirror vertically. Được chưa? Rồi các bạn coi kết quả nha. Bây giờ tôi cũng vẫn chọn cái điểm neo đó, apply. Các bạn thấy không? Nó lật ngang lên trên. Nó lật lên trên nha, lật dọc. Rồi, được chưa nào? Rồi, Ctrl G. Rồi, lật xuống dưới. Được chưa nào? Được ha. Rồi, bây giờ vừa lật ngang vừa lật dọc là sao ạ? Rồi, đây lật ngang lật dọc nha. Cũng nằm đây nha, cũng cái điểm neo vẫn nằm đây, apply. Các bạn thấy không? Nó lật xuống dưới nha, và đồng thời nó lật ngang luôn. Đúng không ạ? Lật xuống dưới và đồng thời nó lật ngang. Được chưa? Ok. Rồi. Các bạn nắm sơ vậy thôi nha. Những cái này thì rất ít khi áp dụng. Gần như là rất ít khi áp dụng, cho nên các bạn chỉ biết cho nó có, lỡ có gặp cái chuyện gặp một cái mẫu hoặc các bạn muốn thiết kế một cái gì mà các bạn cần những cái đó thì các bạn lấy trong đây nha. Theo phần trăm nha. Rồi, chúng ta sẽ tìm hiểu sang cái nút lệnh thứ tư là size. Size có nghĩa là kích thước á. Nút này dùng để hiệu chỉnh cái kích thước của một object theo một cái đơn vị đo mặc định. Đơn vị đo mặc định mà chúng ta định trong cái tài liệu của chúng ta là mm, đúng không ạ? Cho nên là đây nó định là mm. Rồi, dĩ nhiên là chúng ta có thể định kích thước
một object ở trên cái thanh property bar, đúng không? Cái này chúng ta biết lâu lắm rồi, đúng không? Cũ xì rồi. Nhưng mà lệnh sai ở đây cho chúng ta thêm một số tùy chọn là có điểm neo của object để làm điểm gốc, tăng hay giảm kích thước nha. Ví dụ tăng hay giảm kích thước, thí dụ bây giờ tôi chọn ở trung tâm nha, mà tôi chọn là thí dụ bây giờ kích thước của chúng ta đang là bao nhiêu, 42.164 đúng không ạ? Bây giờ tôi muốn tăng kích thước lên nha, là nó là thí dụ bây giờ là 70 đi, enter nha. Các bạn thấy nó lớn đều lên không ạ? Lớn đều lên á, lớn theo tỷ lệ, bởi vì chúng ta đã mắc chọn là proportional nha. Đó, thí dụ việc các bạn bỏ chọn cái này đó thì nó sẽ không theo tỷ lệ đâu nha, nó cũng tương đương như vừa rồi đó, là tôi nói là nó tương đương với các bạn khóa và mở khóa của cái khóa ở trên thanh property bar, được chưa nào? Ok, cái lệnh này thì đơn giản đúng không, cho nên là chúng ta không có cần phải quan tâm nó quá nhiều, đợt này đơn giản lắm. Rồi, các bạn chỉ lưu ý cái này, lưu ý cái điểm neo này thôi. Thí dụ bây giờ điểm neo tôi copy thêm một cái nữa nha, và bây giờ đang là 70 đúng không ạ, rồi tôi cho nó là thí dụ tôi copy thêm một cái, tôi cho nó là 100 đi, thí dụ, các bạn thấy không ạ? Đó nha, cái điểm neo của nó ở đây nó sẽ lớn ở chỗ này, được chưa? Rồi, ok, chúng ta sẽ tìm hiểu sang cái lệnh khác nha. Cái lệnh cuối cùng của nó là lệnh Q, được chưa? Cái lệnh này á, Q nghĩa là dùng để làm nghiêng một cái object nha. Dĩ nhiên là chúng ta cũng đã biết cách làm nghiêng một cái object rồi ha, làm nghiêng một cái object bằng cách là nhấp đúp cái trên cái đối tượng đó nha, nó sẽ hiện cái mũi tên hai đầu này nè nha, để chúng ta xô nghiêng. Cái này chúng ta biết rồi đúng không ạ? Chúng ta biết rồi nha. Nhưng mà cái lệnh ở cái palette transform này đó thì nó cho chúng ta thêm một số tùy chọn nữa. Tôi bỏ cái chữ Q này đi nha, tại chữ Q này làm thí dụ trong cái thí dụ này nó không có thích hợp. Nó thí dụ bây giờ tôi có một hình chữ nhật, được chưa nào? Rồi. Cái lệnh skill ở cái palette transform này cho chúng ta thêm một số tùy chọn nữa. Thí dụ như là chúng ta chọn được chính xác nha, ta chọn được chính xác cái góc xoay, cái góc kéo nghiêng chứ nha. Chúng ta chọn được chính xác cái góc kéo nghiêng theo cái trục x hoặc trục y nha, hoặc là cái số object mà chúng ta có thêm, chúng ta có thể chọn được điểm neo để mà kéo nghiêng cái object đó nha. Tôi sẽ làm thí dụ để cho các bạn dễ nắm hơn nha, nhìn thí dụ thì mình dễ hiểu hơn là chỉ nói ha. Rồi bây giờ thí dụ bây giờ là tôi kéo nghiêng cái object này 45 độ theo trục x, enter. Các bạn thấy nó kéo nghiêng 45 độ nha, 45 độ theo trục x. Rồi tôi còn chôn gì, được chưa nào? Bây giờ nhé, thí dụ bây giờ là tôi chọn 15 độ thôi, mà tôi đổi tâm cái điểm neo ở đây, tôi chọn cho nó là 15 độ thôi, 15 nha. Bây giờ tôi copy thêm một cái nữa đi, copy thêm nha, copy thêm một hình chữ nhật nữa, apply. Các bạn thấy được chưa nha? Cái góc này là ở 15 độ nha. Rồi bây giờ tôi sẽ chọn cái hình này và tôi cho thí dụ bây giờ là tôi không có kéo nghiêng theo trục x nữa, trục x là 0 và tôi kéo nghiêng theo cái trục y, tôi nói thí dụ y bây giờ là 30 độ đi. Rồi ok, các bạn thấy từ đây tới đây sẽ là 30 độ, được chưa? Rồi để mà xua theo chắc chắn ha, nhiều khi bạn nói chứ ô cái này nhìn chưa chắc là 30 độ, tôi sẽ đo cho các bạn coi nha. Vừa rồi ở đây là 15 độ đúng không ạ? Ở đây là 30 độ đúng không ạ? Tôi sẽ đo thử nha. Rồi đo thử coi đây đúng không nha. $15 độ, đúng chưa? 15 độ. Rồi cái góc này coi có đúng là 30 độ không nha. Ok, góc này là 30 độ đúng không? 15 độ. Đó, tức là cái lệnh ở đây nó cho chúng ta kéo nghiêng được chính xác theo cái góc chúng ta muốn. Được chưa?
Đó. Ok, trong bài này đó thì chúng ta đã có một chút khái niệm về layer rồi nha. Chúng ta cũng đã tìm hiểu về cái nhóm lệnh transformation. Có thể nhiều bạn sẽ thấy vài cái lệnh trong nhóm transformation này nó rườm rà nha, nhất là ba cái lệnh mà này, ba cái lệnh cuối này, thì nó rườm rà quá đúng không? Ba cái lệnh mà thí dụ như là lệnh scale and mirror, rồi lệnh size hoặc là lệnh skill, nó rườm rà nha. Gần như là không cần tới các tùy chọn của nó, đúng không ạ? Nên các bạn nghĩ vậy cũng có phần đúng nha. Bởi vì thực sự đó là chẳng có mấy ai dùng Corel để vẽ các bản vẽ kỹ thuật cả, toàn là vẽ mỹ thuật không à, không có ai có dùng. Rất ít người, cực kỳ ít người dùng Corel để vẽ các bản vẽ kỹ thuật nha. Nhưng mà bật mí với các bạn một chút nha, các cái lệnh đó nếu mà phối hợp thêm một số công cụ nữa nha, có thể vẽ được các bản vẽ kỹ thuật có cái độ khó trung bình đó nha. Rồi, các bạn tạm thời thì ở căn bản chúng ta biết vậy thôi nha. Rồi các bạn nếu mà các bạn học theo tôi mà học lâu dài đó, các bạn dư sức vẽ được cái mặt bằng của một cái nhà, một tòa nhà bằng Corel, không cần phải dùng tới dao mổ trâu là AutoCAD nha. Rồi, bài tập của tuần này đó là các bạn sẽ vẽ cái mẫu này, hình của nó ở đây. Đây, hình của cái bài tập ở tuần này ở đây nha. Cái file mẫu của nó thì tôi sẽ để ở cái phần mô tả. Cái mẫu này đó thì ngành in lụa gọi cái mẫu này đó, nó là cái mẫu nền, mà nó còn một cái tên gọi mà nôm na nữa mà rất nhiều người sử dụng, các bạn mà in lụa sử dụng á, thì nó còn một cái tên gọi nữa là mẫu bông rơi nha. Rồi, cái mẫu này tôi chụp qua điện thoại để làm bài thực hành áp dụng lệnh transform. Nếu các bạn mà không thích cái mẫu này đó, có thể tự kiếm cái mẫu nào gần giống để vẽ nha. Video cách vẽ thì tôi sẽ up lên sau. Bài này tới đây là hết. Cảm ơn các bạn đã chú ý theo dõi. Nếu mà thấy hữu ích các bạn hãy like, subscribe và share để cho các bạn nào khác mà muốn tự học Corel nó sẽ cùng học nha. Quên một điều nữa, nếu các bạn chưa đăng ký thì hãy nhấp nút đăng ký để nhận được thông báo khi có video mới. Rồi, hẹn gặp lại các bạn ở bài sau. Bye bye.